Di động Vietjet chào các em nhé. Xin chào anh em, hôm nay thì mình gặp pan Gen 10 đời mới, còn máy này còn bảo hành chạm nha anh em nha. Ở đây thì anh em phải nhìn sơ đồ một chút này. Cây này thì mình đã đo rồi, chạm ở đây, đo nhanh và chia sẻ nhanh cho em thôi, chứ còn nhiều khi bắt bệnh nó hơi lâu một chút. Cây này thì dòng này đặc thù là chân pin không có chỗ để kích kẹp nguồn chân pin nhé. Chân pin nó đi qua một số linh kiện khác đi thẳng, nó nằm trong lồng. Đây, chạm VBAT VDD main anh em nha. Đấy. Đấy, chạm thẳng hai đầu tụ to nhất đây. Em thấy không? Hai đầu rất to nha. Đây là nguồn tụ, trên sơ đồ là nguồn tụ nhưng mà thiết kế không có nha, to đùng nha. Đấy. Đây anh em nhìn lại sơ đồ này, sơ đồ này chưa có tên cụ thể. Đây, nó là con X20041 này. Là chạm này thì bên này là bên VDD main. Đấy. Ở cái này thì mình tìm ra là chạm VDD main rồi. Đây mình sẽ tiến hành cấp nguồn vào đó và soi xem nóng ở đâu, soi cảm nhiệt. Đây lồng mình đã phải cắt sẵn đấy nhá, cắt sẵn lồng rồi nhá. Mình nghi ngờ phía bên này mình cắt sẵn lồng rồi nha anh em nhé. Đây cắt rồi, chưa cắt đứt đâu, đang cắt dở ấy thôi. Cắt dở thấy pan 22 thì có gì xem anh em. Vì dòng này không kẹp được vào VBAT, không có chân để kẹp VBAT, thành ra phải kẹp VDD để không phải tháo main đấy. Đây là giải pháp để mình không phải tháo main ra khỏi khung đâu. Đây, anh em nhìn hình ảnh cam nhiệt này, khi mình kích vào đây này, cam nhiệt nó sẽ ghi nhận mình nóng một điểm này. Rồi, nóng ở dưới lồng sắt cơ, ở dưới lồng sắt này này. Bỏ lồng sắt này nha, lồng này mình đang cắt dở, cắt nốt gọn này. Vì tại sao mình cắt khu vực dưới trước? Bởi vì khu vực dưới mình thấy nó rất nhiều linh kiện liên quan đến VDD main, nên khả năng là mặt dưới. Vì dòng này main ban đầu nó che kín rất kín. Đó, bỏ xong lồng nha, có cái đẹp đẹp xíu. Ok, bây giờ soi trên cam nhiệt, anh em nhìn cam nhiệt nó ghi nhận này. Đó, anh em thấy không? Đó, chạm tụ này, thấy không? Đây nhìn con thứ ba từ dưới lên này, hàng giữa này, anh em thấy không? Ba con tụ ở giữa đây. Nhìn tôi chưa sơ đồ này, rồi đang để ngược chiều này nha, anh em xoay sơ đồ một chút sẽ nhìn rõ hơn. Đây, hiện tại sơ đồ mình theo nhìn sơ đồ đang chạm tụ chỗ này, chạm con X11076. Sơ đồ thì nó không có tên chi tiết, thành ra nhiều khi em khó hình dung. Tại sao dòng này anh em không kích được pin? Bởi vì đây này, chân VD main này, VBAT đây này, nó đi thẳng vào trong cái lồng này luôn, lồng sắt này. Đấy, đi thẳng vào lồng sắt này này, thành ra là không có chỗ kích, mình sẽ kích VBAT, kích VDD main thay vì kích VBAT, chặn VBAT đây rồi mà chọc VDD main, nên anh em xử lý chọc đường này. Sau khi mình soi chạm con tụ này này, đấy, độ bé xíu này. Đây anh em đo thẳng con tụ đấy một chút này, đo xong đây chọc rồi thì anh bẻ tụ đi, khả năng sẽ lên cao, chỉ 80% thành công thôi. Máy zin đa phần lỗi như này thì bẻ tụ đa phần được thôi. Đó, em thấy chưa? Rồi đây mình sẽ kính bẻ cho anh xem cho dễ nha. Đây trên kính đây anh em, hiện tại đang chọc con tụ này nha. Đó, theo những kênh vừa soi mình định vị là con tụ này, trên sổ nó là con C này. Đây trên sơ đồ chưa có chi tiết tên thông số đâu nhá. X11076 JC nó ghi như vậy nha, chạm con này nhá. Đó, anh em nhìn hình dung cho kỹ nhá. Thế anh bẻ con tụ ấy thôi, khó bẻ tụ nó đi. Đấy, những con này nhiều con rất dễ lủng này, bẻ nhẹ cái cựa luôn này. Đấy, bẻ nhẹ ra luôn này. Đấy, nguyên nhân đây. Đấy, sau khi anh em nhấc ra mình cho ra ngoài, mình đo lại cho em nhìn dễ dễ này. Đo lại đường đấy là con tụ rơi ra ngoài này. Đấy, bệnh nhiều khi nó chỉ đơn giản vậy thôi. Đó, con tụ đây, các nhìn bên ngoài hơi khó nhìn một chút. Đây là cái nhìn kính thì nó hơi đau mắt tí. Đây, những ca chạm như này thì tỷ lệ sửa sẽ rất cao anh em nhé. Máy zin anh em bắt đúng bệnh mà làm. Đây con tụ này. Đấy, trên bên nãy chọc đúng không? Bây giờ hết chọc luôn này, thấy chưa? Trời đẹp chưa? Một mát một đáy đầu tụ thấy chưa? Dần cho anh em. Đó. Đây là tụ bẻ đây, để xíu đây. Ok, bây giờ ráp máy vào test lại thôi. Là cách để không phải tháo main ra khỏi, nếu không anh em phải tháo main ra kẹp chân pin nữa, kiểu nó rất nhì nhảm. Tự nhiên main đang đẹp trên máy này phải tháo ra. Mình lúc nào cũng định tháo main ra đấy, nhưng mà thôi nghĩ lại, tháo main ra vừa mất thời gian, vừa xấu cái máy nó mất mỹ quan nha. Đấy, này em thích dán lại một lượt giấy nên che đi là đẹp thôi. Ok, bây giờ ráp vào thử lên xem lên nguồn không cho em xem nhé. Bệnh đơn giản vậy thôi. Bệnh thì cái phải đơn giản, nhưng nhiều khi quan trọng ở chỗ là em phải tìm đúng nguyên nhân cụ thể, xử lý dứt điểm.
Mình lắp qua thế thôi nha, chứ mình chưa lắp kỹ đâu. Thì lắp cái này phải lắp đầy đủ vệ sinh sạch sẽ cơ. Lắp test thôi, dòng này màn rất dính như này rất khó chịu nha anh em nhé. Đấy, dòng này làm nhiều khi rất khó chịu. Nhưng mà cái em bây giờ làm trong thiết kế hơi nhiều khi mình cảm giác hơi chán. Đây nguồn luôn không anh em? À đấy, để zoom hơi to rồi anh em sẽ nhìn thấy lắp là zoom hơi to. Ok, lên nguồn luôn nhá. Như vậy là mình chia sẻ nhanh anh em một clip xử lý nhanh cây Gen 10 đang dùng cắm sạc chết chạm VDD, không cần tách main ra khỏi ấy. Ok, chất lắp cả đây, tưởng tượng chất lắp cả bứng nữa. Máy mới khởi động hơi ngu tí anh em ạ, cho pin nó còn yếu hơi ngu rồi. Đã đến nguồn nhưng máy nó còn hơi đơ. Mình lắp cả một chan hay sao ấy, còn một chan máy còn hơi đơ, pin chưa set ốc nên nó bị báo 0% pin nhá, nên là mình ghép vào test thôi chứ cần. Ok, ít ra lên nguồn rồi, lắp lại cả bứng thôi. Nó có lắp chan nên nó bị ngu một chút, hoặc là pin nó chưa bắt ốc pin. Những cái này còn tháo ra lắp lại nhiều thứ lắm nên mình chưa lắp lại đâu. Thật mấy dòng này làm nhiều khi nó rất vướng, khó chịu. Mọi thứ thiết kế. Ok, rồi đã lên ok nhá. Không có mật khẩu này mình không test được đâu. Để mình để cái mật khẩu test lại thôi. Nãy lòng cáp cảm ứng thôi. Ok, mình xin phép kết thúc video chia sẻ nhanh iPad Gen 10 chạm VBAT, VDD main, chạm VDD main anh em nhé. Mà chia sẻ video này để anh em không cần phải tháo main, cách đo nhanh nhất, chân nó rất to, cứ chọc phát đo để chạm VDD biết ngay. Ok, chào tất cả anh em, hẹn gặp lại em ở những clip tiếp theo.